với tuổi thơ của rất nhiều người. Đây là một bộ phim hài hước. Ấn tượng của mọi người về phim này là vậy. Nhưng nếu suy xét một cách khách quan hơn thì Nị có nhận thấy không? Thật ra đây là một bộ phim rất bạo lực. Những cảnh đánh nhau nè, hành hạ nhau thật sự trên thực tế không hề dễ chịu chút nào. Và bộ phim này cũng gần như không có lời thoại. Tất cả chỉ được dẫn dắt bằng âm nhạc thôi. Vậy thì bằng cách nào mà âm nhạc lại có thể biến một bộ phim bạo lực thành một bộ phim thiếu nhi? Và bằng cách nào mà âm nhạc có thể thay lời thoại tạo thành một bộ phim hấp dẫn đến vậy? Giờ mình cùng bắt đầu bằng một từ khóa duy nhất của nhạc sĩ Scott Bradley, là người soạn nhạc cho Tom Jerry nha. Thì cái từ khóa đó là hài hước. Trước Tom và Jerry, đa số các phim hoạt hình đều sử dụng âm nhạc để làm nền cho thoại của nhân vật. Nhìn chung là không có gì đặc sắc. I'm known as Rich King Midas, and when you look at me, you... Nhưng âm nhạc trong Tom và Jerry vào thời điểm đó thực sự là một cuộc cách mạng cho dòng phim này. Theo Bradley, nhạc cho phim hoạt hình không cần phải hay, nhưng bắt buộc phải hài hước. Để đạt được sự hài hước này, ông sử dụng nhiều thể loại âm nhạc đa dạng, từ nhạc cổ điển nè, đến nhạc jazz, hay những bản nhạc dân ca. Froggy went a courtin', he did ride Crambo. Froggy went a courtin', he did ride. Để thay thế lời thoại và tạo nét hài hước, Bradley sử dụng một kỹ thuật có tên là Mickey Mousing. Nghe tên là biết kỹ thuật dành cho phim hoạt hình rồi ha Nị ha. Kỹ thuật này có nghĩa là âm nhạc sẽ được điều chỉnh để phù hợp với chuyển động của nhân vật trong phim. Nhờ đó, hình ảnh và âm thanh hòa làm một. Ví dụ như cảnh này, âm nhạc diễn tả bước đi và cảm xúc của nhân vật. Mình nghe được tiếng bước chân của mèo nè, và cả sự hồi hộp của chuột. Qua kỹ thuật Mickey Mousing này, Scott Bradley đã xóa nhòa ranh giới giữa âm thanh và âm nhạc. Những âm thanh như là tiếng bước chân, tiếng đập, tiếng đổ bể giờ cũng trở thành một phần của nhạc phim và ngược lại. Để làm được điều này cần sự hài hước và sáng tạo hơn người của Scott Bradley. Ông vừa sáng tác nhạc phim, đồng thời cũng vừa biết cách sử dụng những bản nhạc khác nhau để kể một câu chuyện. Ví dụ như bản Hungarian Rhapsody của Liszt là một bản nhạc cổ điển. Thường thì khi nghe cái tên này rất ít người biết đến, nhưng chỉ cần nhắc đến cái đoạn phim Tom Jerry này là ai cũng sẽ nhớ. Từ chuyển động đến những cảm xúc như là hoảng loạn, giận dữ đều được thể hiện qua bản nhạc của Liszt. Hoặc một bản vals khác đã được biến tấu lại cho mèo Tom trình diễn. Một bản nhạc khác là bản nhạc jazz có tên là Manhattan Serenade trong tập Jerry ở Manhattan. Hoặc một khúc nhạc vô điệu tính để tăng sự kịch tính cho mỗi bước chân của Jerry.
Bắt đầu chỉ bằng một từ khóa, sự hài hước, cộng thêm kỹ thuật Mickey Mouse thú vị, và dĩ nhiên quan trọng nhất vẫn là tài năng và óc hài hước của Scott Bradley. Mình có được một bộ phim hoạt hình huyền thoại, nơi mà những bản nhạc cổ điển trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Nơi mà bạo lực được giảm nhẹ và trở thành yếu tố hài hước thay vì gây kinh sợ. Tuổi thơ của nhiều người nhờ vậy cũng trở nên trong trẻo và đáng yêu hơn rất nhiều.